Triều Tiên là một trong những quốc gia bị trừng phạt nặng nề nhất thế giới, một nơi từng trải qua nạn đói cướp đi sinh mạng của hàng triệu người. Về lý mà nói, chế độ này lẽ ra đã phải sụp đổ từ lâu lắm rồi. Ấy thế mà, họ vẫn đứng vững. Vậy thì câu hỏi lớn ở đây là gì? Không phải là họ mạnh cỡ nào, mà là làm thế nào một chế độ tưởng chừng như rất mong manh, được cai trị bởi một gia tộc qua 3 đời lại có thể tồn tại bền bỉ đến thế? Có bí quyết nào giúp họ đi ngược lại cả dòng chảy của lịch sử không? Để thấy rõ sự đặc biệt này, chúng ta hãy nhìn xung quanh một chút. Liên Xô, một siêu cường, đã sụp đổ. Nam Tư thì tan rã. Các chế độ ở Đông Âu cũng lần lượt ra đi. Thế nhưng, giữa cơn địa chấn lịch sử ấy, Triều Tiên vẫn cứ trơ trơ như đá. Thực sự đây là một trường hợp ngoại lệ cực kỳ hiếm có. Muốn giải mã được bí ẩn này, chúng ta phải lật lại trang sử đen tối nhất của họ. Cái thời điểm mà cả chế độ gần như đã đứng bên bờ vực thẳm. Đó chính là những năm 1990. Một giai đoạn kinh hoàng đến mức chính người Triều Tiên cũng phải gọi nó bằng một cái tên rất kêu, đó là cuộc hành quân gian khổ. Thật không ngoa khi gọi đây là một cơn bão hoàn hảo. Mọi thứ tồi tệ nhất dường như cùng lúc ập đến. Đầu tiên nhé, Liên Xô, nguồn sống kinh tế của họ không chỉ cắt viện trợ mà còn sụp đổ luôn. Cú sốc đó chưa kịp nguôi ngoai thì nhà lãnh đạo sáng lập Kim Nhật Thành đột ngột qua đời. Và rồi, đòn chí mạng cuối cùng để giáng xuống, nạn đói. Và quy mô của thảm họa này thực sự khủng khiếp. Con số ước tính lên đến 3 triệu người thiệt mạng. Thử tưởng tượng xem, một con số có thể làm sụp đổ bất kỳ xã hội nào, xé toạc mọi kết cấu quốc gia. Thế nhưng, Triều Tiên lại không sụp đổ. Phải nói là cơn bão này ập đến một cơ thể vốn đã yếu sẵn. Nền kinh tế của họ lúc đó thật sự rệu rã. Nông nghiệp thì tập thể hóa, chẳng ai có động lực làm việc, máy móc thì cũ kỹ. Mà họ còn nổi tiếng với việc không bao giờ trả nợ quốc tế. Có một câu chuyện khá thú vị là đến tận bây giờ, Thụy Điển vẫn đều đặn gửi hóa đơn đòi tiền 1.000 chiếc xe Volvo mà Triều Tiên đã mua từ năm 1974 đấy. Vậy thì làm thế nào họ vượt qua được tất cả những điều đó? Bí quyết đầu tiên và cũng là trụ cột số 1 chính là một hệ thống kiểm soát nội bộ phải nói là tuyệt đối. Một cỗ máy được thiết kế để dập tắt mọi ý định phản kháng ngay từ trong trứng nước. Và trái tim của cỗ máy kiểm soát đó chính là Songbun. Hiểu đơn giản, đây là một hệ thống phân chia đẳng cấp xã hội nhưng không dựa vào tiền bạc mà dựa vào lý lịch chính trị. Lòng trung thành của gia đình bạn với chế độ sẽ quyết định tất cả mọi thứ trong cuộc đời bạn. Bạn được ăn gì, làm nghề gì, sống ở đâu, con cái bạn có được đi học hay không. Nhưng mà thứ vũ khí đáng sợ nhất của Songbun lại là chính sách liên đới trách nhiệm. Tức là sao? Nếu một người bị coi là có tội về chính trị thì không chỉ mình người đó chịu phạt mà cả gia đình, thậm chí kéo dài đến 3 thế hệ cũng phải chịu chung số phận. Điều này khiến cho cái giá của việc phản kháng trở nên cao đến mức không một ai dám nghĩ tới. Đi kèm với đó là một bức tường thông tin gần như là một cái bong bóng khổng lồ bao bọc cả đất nước. Người dân gần như bị cắt đứt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Và bộ máy tuyên truyền thì cứ ra rã ngày đêm rằng thế giới ngoài kia hỗn loạn lắm, chỉ có nhà lãnh đạo kính yêu mới có thể bảo vệ được mọi người thôi. Sự kiểm soát này len lỏi vào tận trong quân đội. Từng có một vụ âm mưu đảo chính của cả một quân đoàn đấy, quân đoàn 6, nhưng rồi nó bị dập tắt một cách khá dễ dàng. Vì sao ớ? Vì ngay cả quân đội cũng được thiết kế với những cơ chế kiểm soát chéo cực kỳ chặt chẽ. Đơn giản là không một vị tướng nào có thể tự mình điều động binh lính mà không có sự đồng ý của các đơn vị khác. Ok, vậy là kiểm soát nội bộ là trụ cột thứ nhất. Nhưng chỉ có siết chặt kiểm soát thôi thì chưa đủ để tồn tại, nhất là khi cái bụng rỗng. Điều này dẫn chúng ta đến trụ cột thứ hai, một điều có lẽ sẽ khiến nhiều người ngạc nhiên, đó là khả năng thích ứng về kinh tế của họ. Và họ thích ứng bằng những cách mà không ai có thể ngờ tới. Chuyện là thế này, trong nạn đói, hệ thống phân phối của nhà nước sụp đổ hoàn toàn. Người dân đói quá, thế là các khu chợ đen, hay còn gọi là Chang Ma Đan, tự nhiên mọc lên như nấm. Và điều trớ trêu là gì? Chính quyền, thay vì dẹp bỏ, lại nhắm mắt làm ngơ. Họ ngầm hiểu rằng những khu chợ này chính là cái van an toàn, giúp người dân tự cứu mình và quan trọng hơn, giúp chế độ không bị sụp đổ theo. Và sự thích ứng này không chỉ đến từ người dân đâu. Chính nhà nước cũng phải thay đổi. Khi mà nền kinh tế hợp pháp bị các lệnh trừng phạt bóp cho đến nghẹt thở, họ nhận ra một điều, phải đổi luật chơi. Và họ đã chuyển hướng sang các hoạt động không chính thống cho lắm để kiếm tiền. Và luật chơi mới nổi bật nhất trong thời đại ngày nay chính là tội phạm mạng. Nghe có vẻ khó tin, nhưng Triều Tiên đã xây dựng cả một đội quân hacker chuyên nghiệp. Con số này sẽ làm chúng ta giật mình. Chỉ riêng trong năm 2022,
Người ta ước tính đội quân này đã cuỗm đi hơn 2 tỷ đô la, tức là khoảng hơn 50.000 tỷ đồng. Mục tiêu chính là các ngân hàng và đặc biệt là các sàn tiền mã hóa. Đứng đằng sau đội quân này là các đơn vị tinh nhuệ như Cục 121 và chắc hẳn nhiều người đã từng nghe đến cái tên Lazarus Group, nhóm hacker khét tiếng của họ. Và phải hiểu rằng họ làm việc này không phải để cho vui. Đây là một nhiệm vụ kinh tế sống còn, là cách để tạo ra dòng tiền ngoại tệ cực kỳ quan trọng để nuôi sống chế độ và tất nhiên để tài trợ cho chương trình vũ khí. Việc tài trợ cho chương trình vũ khí lại dẫn chúng ta đến trụ cột thứ ba, cũng là trụ cột cuối cùng và có lẽ là phức tạp nhất. Đó là tấm lưới an toàn về mặt địa chính trị. Nghe có vẻ ngược đời, nhưng sự thật là gần như không một nước lớn nào trong khu vực thực sự muốn Triều Tiên sụp đổ cả. Và đây chính là nghịch lý lớn nhất của cả câu chuyện này. Tại sao các nước miệng thì luôn lên án, tay thì ký lệnh trừng phạt, nhưng sau lưng lại ngấm ngầm làm mọi cách để chế độ này không sụp đổ? Câu trả lời rất đơn giản, không phải vì họ yêu quý gì Triều Tiên cả, mà là vì họ sợ. Họ sợ những gì sẽ xảy ra nếu Triều Tiên sụp đổ. Lấy ví dụ như Hàn Quốc, viễn cảnh thống nhất đối với họ giống như một cơn ác mộng về kinh tế. Chi phí để tái thiết miền Bắc để lo cho 26 triệu người dân được ước tính lên đến hàng nghìn tỷ đô la. Để dễ hình dung, con số này khiến cho chi phí thống nhất nước Đức năm xưa trông chỉ như tiền lẻ. Mỗi nước lại có một nỗi sợ riêng. Này nhé, Trung Quốc thì sợ cả triệu người tị nạn tràn qua biên giới, và tệ hơn là quân đội Mỹ sẽ áp sát ngay nát mình. Hàn Quốc thì sợ gánh nặng kinh tế không kham nổi và một cuộc khủng hoảng nhân đạo khổng lồ. Còn với Mỹ, nỗi sợ lớn nhất là gì? Đó là kho vũ khí hạt nhân của Triều Tiên sẽ rơi vào tay ai đó không kiểm soát được sau khi chế độ sụp đổ. Và kể từ khi họ thử thành công quả bom hạt nhân đầu tiên vào năm 2006, Triều Tiên đã có trong tay lá bài tẩy cuối cùng. Vũ khí hạt nhân đối với họ không chỉ là để dọa dẫm, nó chính là một bản hợp đồng bảo hiểm sinh mạng cho cả chế độ. Nó khiến cho bất kỳ ý định can thiệp quân sự nào từ bên ngoài cũng trở thành một canh bạc cực kỳ rủi ro. Vậy là chúng ta có thể tóm gọn lại công thức sinh tồn của Triều Tiên trong 3 trụ cột chính. Một là kiểm soát nội bộ tuyệt đối để dập tắt mọi chống đối. Hai là khả năng thích ứng kinh tế một cách đầy thực dụng, kể cả bằng cách phi pháp. Và ba, có lẽ là quan trọng nhất, là tính toán lợi ích địa chính trị của các nước lớn xung quanh. Họ đều ngầm đồng ý với nhau rằng một Triều Tiên bất ổn vẫn còn tốt chán so với một Triều Tiên sụp đổ. Cuối cùng thì sự tồn tại của Triều Tiên lại là một nghịch lý. Một sự ổn định không được xây dựng trên thịnh vượng mà được xây dựng trên chính nỗi sợ về sự sụp đổ. Và điều này để lại cho tất cả chúng ta một câu hỏi lớn, một câu hỏi có lẽ không có câu trả lời nào là dễ dàng cả. Chế độ thì vẫn đứng đó, nhưng cái giá phải trả cho sự tồn tại ấy, cuối cùng ai sẽ là người phải gánh? Một quốc gia bị trừng phạt nặng nề, gần như bị cô lập hoàn toàn và từng trải qua một nạn đói kinh hoàng. Theo mọi logic thông thường, lẽ ra nó đã phải sụp đổ từ nhiều thập kỷ trước rồi. Ấy thế mà, Triều Tiên vẫn đứng vững. Không chỉ tồn tại, triều đại nhà họ Kim còn nắm quyền vững chắc qua 3 thế hệ. Vậy thì, câu hỏi thật sự ở đây không phải là Triều Tiên mạnh đến mức nào đâu, mà là tại sao một chế độ có vẻ ngoài mong manh đến thế lại có thể trụ vững suốt hơn 7 thập kỷ qua? Điều gì đã khiến họ dường như miễn nhiễm với sự sụp đổ? Nào, chúng ta hãy cùng nhau đi tìm câu trả lời. Phải nói là kể từ khi thành lập đến nay, tất cả các chuyên gia dự đoán về sự sụp đổ của Triều Tiên đều đã sai. Liên Xô sụp đổ, bức tường Berlin Liên sụp đổ, nhưng Triều Tiên thì không. Trái ngược hoàn toàn với mọi dự đoán, họ vẫn ở đó, bền bỉ một cách đáng kinh ngạc. Sự tương phản giữa dự đoán và thực tế này thật sự là một câu đố lớn. Và để thực sự hiểu được cái nghịch lý này, chúng ta cần nhìn lại những thời điểm mà Triều Tiên đã đứng trên bờ vực của sự sụp đổ. Bởi vì chính những khoảnh khắc thập tự nhất sinh đó lại càng làm cho sự tồn tại của họ trở nên đặc biệt hơn. Chế độ này đã từng đối mặt với 2 lần nguy hiểm đến tính mạng, có thể nói là vậy. Lần đầu tiên là trong chiến tranh Triều Tiên, khi họ suýt nữa thì bị xóa sổ hoàn toàn trước khi được Trung Quốc can thiệp và cứu sống. Và lần thứ hai, có lẽ còn tồi tệ hơn, là vào những năm 90, khi Liên Xô, người bảo trợ chính, sụp đổ, nguồn viện trợ bị cắt đứt đột ngột, đẩy cả đất nước vào một nạn đói khủng khiếp mà họ gọi là hành quân gian khổ. Đến ngày hôm nay, nghịch lý này còn rõ ràng hơn nữa khi chúng ta nhìn vào những con số. Nền kinh tế của Hàn Quốc, người anh em phía Nam, lớn gấp khoảng 65 lần so với Triều Tiên. Vậy thì, làm thế nào một quốc gia yếu hơn về mọi mặt kinh tế lại có thể tồn tại được? Câu trả lời, theo các phân tích, nằm ở 3 trụ cột chính. Trụ cột đầu tiên và có lẽ là nền tảng của mọi thứ chính là một hệ thống kiểm soát nội bộ tuyệt đối. Nó giống như một bức tường sắt được thiết kế để dập tắt mọi ý định chống đối ngay từ khi nó còn là một ý nghĩ.
Nền tảng cho bức tường đó là tư tưởng Juche hay tư tưởng chủ thể. Về lý thuyết, nó đề cao sự tự lực, tự cường, rằng Triều Tiên phải tự đứng trên đôi chân của mình. Nhưng có một điều khá là trớ trêu ở đây. Trên thực tế, trong suốt lịch sử của mình, Triều Tiên lại luôn phụ thuộc rất nhiều vào sự hỗ trợ từ bên ngoài. Nhưng bên cạnh hệ tư tưởng, họ còn có một công cụ kiểm soát xã hội còn mạnh mẽ hơn nhiều. Đó là hệ thống Songbun. Hãy hình dung thế này, đây là một hệ thống phân chia đẳng cấp xã hội cực kỳ cứng nhắc. Mọi công dân được phân loại không phải dựa trên năng lực, mà dựa trên lý lịch chính trị của gia đình họ. Và cái thành phần này sẽ quyết định tất cả mọi thứ trong cuộc đời một người, từ việc họ được ăn gì, làm nghề gì, cho đến tương lai của con cháu họ sau này. Và đây là điều khiến hệ thống này trở nên đáng sợ nhất. Chính sách trừng phạt 3 đời. Nó có nghĩa là, nếu một người bị coi là phạm tội chính trị, thì không chỉ người đó phải chịu phạt, mà cả cha mẹ và con cái của họ cũng có thể bị bỏ tù hoặc thậm chí là xử tử. Với một cái giá phải trả khủng khiếp như vậy, thì việc có bất kỳ tư tưởng chống đối nào cũng trở thành một rủi ro không thể tưởng tượng nổi. Cùng với đó là cả một bộ máy an ninh khổng lồ vận hành. Thông tin bị kiểm soát tuyệt đối, không có báo chí tự do. Mạng lưới giám sát của Cục An ninh Nhà nước thì ở khắp mọi nơi. Hoàn toàn không có bất kỳ tổ chức độc lập nào được phép tồn tại. Thậm chí, việc đi lại trong nước cũng bị hạn chế một cách cực kỳ nghiêm ngặt. Tất cả những thứ này kết hợp lại tạo ra một xã hội bị phân mảnh, nơi mà việc tập hợp lại để phản kháng là gần như không thể. Được rồi, đó là bên trong. Trụ cột thứ hai cho sự tồn tại của Triều Tiên lại nằm ở bên ngoài biên giới của họ. Đó chính là một lá chắn địa chính trị. Thực tế rất đơn giản, không một cường quốc nào trong khu vực thực sự muốn chế độ này sụp đổ. Đây chính là cái thế tiến thoái lưỡng nan của khu vực. Hãy thử nghĩ xem, đối với Trung Quốc, kịch bản Triều Tiên sụp đổ là một cơn ác mộng. Hàng triệu người tị nạn tràn qua biên giới, và tệ hơn nữa, quân đội Mỹ có thể sẽ hiện diện ngay sát nách họ. Đối với Hàn Quốc, cái giá của việc thống nhất là một con số kinh tế khổng lồ, có thể lên tới hàng triệu tỷ đồng, chưa kể đến sự hỗn loạn xã hội không thể lường trước. Còn với Mỹ, nỗi lo lớn nhất là gì? Đó là một kho vũ khí hạt nhân khổng lồ, có nguy cơ rơi vào tay những kẻ không nên có nó. Và tất nhiên, chúng ta phải nói đến vũ khí hạt nhân. Đây chính là tấm bảo hiểm sinh tồn tối thượng của chế độ. Nó khiến cho bất kỳ hành động can thiệp quân sự trực tiếp nào cũng trở nên quá rủi ro. Về cơ bản, nó đã biến vấn đề Triều Tiên từ một cuộc khủng hoảng khu vực thành một mối đe dọa an ninh toàn cầu, buộc các cường quốc khác phải kiềm chế. Và trụ cột thứ ba cũng là một yếu tố cực kỳ đáng chú ý, đó là khả năng thích ứng đáng kinh ngạc của họ, đặc biệt là về kinh tế. Khi bị bóp nghẹt bởi các lệnh trừng phạt, họ không sụp đổ. Thay vào đó, họ xây dựng cả một nền kinh tế ngầm, một nền kinh tế phi pháp để tồn tại. Chúng ta có thể thấy rõ con đường này. Bắt đầu từ năm 2006, sau vụ thử hạt nhân đầu tiên, các lệnh trừng phạt quốc tế ngày càng siết chặt hơn. Đến năm 2017, nó đã trở thành một cuộc phong tỏa kinh tế gần như toàn diện, cắt đứt tới 90% nguồn thu từ xuất khẩu hợp pháp của họ. Về lý thuyết, đáng lẽ họ đã cạn kiệt tiền từ lâu. Nhưng khi một cánh cửa đóng lại, họ đã tự tạo ra một lối đi khác. Họ chuyển hướng sang các hoạt động tội phạm có tổ chức do nhà nước bảo trợ để kiếm tiền. Và mảng nổi bật nhất chính là tội phạm mạng. Các đơn vị tin tặc chuyên nghiệp như Cục 121 hay nhóm Lazarus đã tiến hành những vụ tấn công quy mô cực lớn nhắm vào các ngân hàng, các sàn giao dịch tiền mã hóa trên toàn thế giới. Quy mô của các vụ trộm này thực sự đáng kinh ngạc, lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng. Và con số này không hề có dấu hiệu dừng lại, mà còn đang tăng lên một cách chóng mặt. Sự tinh vi và táo tợn trong các hoạt động này đã biến Triều Tiên thành một trong những mối đe dọa an ninh mạng do nhà nước bảo trợ đáng gờm nhất trên thế giới hiện nay. Vậy, khi chúng ta ghép tất cả các mảnh ghép này lại, một bức tranh hoàn chỉnh về sự tồn tại của Triều Tiên dần hiện ra. Hãy tóm tắt lại nhé, lý do Triều Tiên không sụp đổ có thể gói gọn trong 3 điều. Thứ nhất, một hệ thống kiểm soát nội bộ tàn bạo. Thứ hai, một vị thế địa chính trị đặc biệt, nơi mà không ai muốn họ sụp đổ. Và thứ ba, khả năng thích ứng kinh tế đáng kinh ngạc thông qua các hoạt động phi pháp. Về cơ bản, có thể nói thế này. Triều Tiên tồn tại không phải vì họ mạnh mẽ hay thịnh vượng. Họ tồn tại đơn giản là vì sự sụp đổ của họ sẽ gây ra một kịch bản còn tồi tệ và nguy hiểm hơn rất nhiều đối với tất cả các bên liên quan. Và điều này dẫn chúng ta đến một câu hỏi cuối cùng, một câu hỏi cho tương lai. Trong một thế giới đang thay đổi nhanh hơn bao giờ hết, chế độ này sẽ tiếp tục thích ứng ra sao? Và quan trọng hơn, ai sẽ là người cuối cùng phải trả cái giá cho sự tồn tại đó? Đó là một câu hỏi vẫn còn bỏ ngỏ.
Nếu những phân tích vừa rồi giúp mọi người có một cái nhìn rõ ràng hơn về nghịch lý Triều Tiên, hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn thích và đăng ký để không bỏ lỡ những câu chuyện định hình thế giới của chúng ta trong các số tiếp theo. If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.